liệu có ẩn ý sâu xa nào trong thông báo của Triệu Lệ Dĩnh? Lần này, thông báo gây chú ý của Triệu Lệ Dĩnh đã dạy cho các cặp đôi ly hôn một bài học. Từ việc ban đầu bị chế giễu là nhà quê cho đến việc nhận được sự ủng hộ từ nhiều thương hiệu xa xỉ hàng đầu, hành trình của Triệu Lệ Dĩnh thực sự là một bộ phim truyền cảm hứng. Tuy nhiên, điều gần đây khiến cô trở thành chủ đề nóng trên mạng không phải là một giải thưởng lớn nào, mà là một sự kiện tưởng chừng như bình thường hãng phim của cô đã đích thân tài trợ một buổi chiếu phim để quảng bá cho bộ phim mới của Tân Chí Lôi. Bất ngờ, cư dân mạng đã kiểm tra danh sách diễn viên và phát hiện ra chồng cũ của cô, Phùng Thiệu Phong, nằm trong số các nam chính. Do đó, nhiều người suy đoán rằng cô có động cơ thầm kín. Nhưng nhìn lại hành trình của cô trong những năm qua, không khó để nhận ra rằng đây không phải là một chiêu trò quảng cáo, mà là một bài học tinh tế nhưng sâu sắc dành cho các cặp đôi ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh hiện là một đại sứ thương hiệu được săn đón, nhưng sự nghiệp ban đầu của cô lại hoàn toàn khác. Cô xuất thân từ một vùng quê với thu nhập khiêm tốn, chưa từng theo học một trường diễn xuất chuyên nghiệp nào và không có mối quan hệ nào trong ngành giải trí. Khi mới bước chân vào nghề, những bình luận trực tuyến về cô rất đơn giản và thẳng thắn. Nhà quê, những năm đầu, cô thường đóng những vai dễ bị bỏ qua, như vai phụ cho vai chính, bưng trà hay chỉ là một nhân vật phụ. Đôi khi cô thậm chí còn không có tên riêng, và sau khi bộ phim kết thúc, khán giả không còn nhớ cô trông như thế nào. Nhiều người nghĩ rằng với xuất phát điểm như vậy, giấc mơ diễn xuất của cô gần như đã tan thành mây khói. Thực tế, lời khuyên từ những người xung quanh lại rất thiện chí. Cô không có mối quan hệ nào, khuôn mặt cũng không phải kiểu cằm nhọn đang thịnh hành hiện nay, khó mà thành công trong ngành này, cô nên đổi nghề càng sớm càng tốt. Nhưng cô đã chọn một con đường khác, âm thầm và kiên trì nỗ lực. Có người khuyên cô bỏ cuộc, nhưng cô luôn mỉm cười đáp lại, cố gắng thêm chút nữa, biết đâu lần sau sẽ thành công. Chính tinh thần cố gắng thêm chút nữa này đã giúp cô vượt qua giai đoạn mờ nhạt đó. Khi truyền kỳ Lục Trinh lên sóng, nhiều người đã ngạc nhiên khi thấy cô gái từng bị chế giễu là nhà quê, mặt tròn và không được coi là tinh tế lại có thể thể hiện vai chính một cách thuyết phục đến vậy. Sau đó, trong Hoa Du Ký, cô đã khắc họa sự chuyển mình của nhân vật từ ngây thơ thành tàn nhẫn, từ dựa dẫm vào người khác đến hoàn toàn tự lập một cách rõ nét, lôi cuốn và đồng cảm với khán giả. Với người ngoài, cô trở nên nổi tiếng chỉ sau một đêm, nhưng với cô, đó chỉ là dư âm của câu nói, chỉ cần kiên trì thêm một chút nữa thôi. Sau đó, cô đã giành được nhiều giải thưởng, đứng đầu các bảng xếp hạng và nhận được vô số lời mời, nhưng cũng có những thất bại. Ví dụ, video quảng cáo của cô đã bị một thương hiệu quốc tế lớn gỡ bỏ vì phát âm tiếng Anh chưa chuẩn, một sự cố đã gây ra nhiều tranh cãi vào thời điểm đó. Nhưng xét về lâu dài, đây chỉ là những sự cố nhỏ nhặt. Vài năm sau, thay vì bị cản trở bởi sự cố đó, cô dễ dàng nhận được sự ủng hộ từ hàng loạt thương hiệu xa xỉ hàng đầu, trở thành đại sứ thương hiệu cho một số thương hiệu quốc tế tại Trung Quốc. Với người ngoài, đó có vẻ như là một sự vươn lên từ nghịch cảnh, nhưng cô biết rằng mỗi bước đi của mình đều vững chắc và chắc chắn. Nhiều người còn nhớ rằng trước khi kết hôn và sinh con, Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng là một con nghiện công việc trong giới giải trí. Cô đảm nhận nhiều dự án mỗi năm, liên tục bận rộn trên phim trường, thậm chí còn ăn mừng sinh nhật chỉ bằng một bát mì nhanh gọn trên phim trường. Vào thời điểm đó, cô gần như dồn hết năng lượng vào công việc như một cỗ máy không biết mệt mỏi. Không ai có thể ngờ rằng ở đỉnh cao sự nghiệp và danh tiếng, một mối quan hệ lại âm thầm nảy nở. Cô và Phùng Thiệu Phong đang quay Tôn Ngộ Không 3, Nữ Vương Quốc, và những tương tác của họ trên phim trường dần được truyền thông ghi lại, ví dụ như việc đưa nước cho nhau, giúp nhau chỉnh trang phục và cùng nhau thảo luận kịch bản. Những cảnh này trông có vẻ bình thường khi đứng riêng lẻ, nhưng khi xem cùng nhau, chúng dễ dàng khơi dậy những đồn đoán. Tiếp tục với Minh Lan Truyện, cả hai vào vai một cặp vợ chồng trong phim. Ngoài đời, các nhân chứng khẳng định đã nhìn thấy họ đi mua sắm cùng nhau và cùng nhau về nhà, làm dấy lên tin đồn. Tuy nhiên, cả hai đều giữ im lặng. Rồi một ngày, đúng vào ngày sinh nhật, cô đăng tải trực tiếp giấy chứng nhận kết hôn với dòng chú thích, thông báo chính thức. Sau khi sinh con, cô giảm sút rõ rệt tinh thần làm việc. Các thành viên đoàn phim thường nhận xét, ngay khi hoàn thành các cảnh quay trong ngày, cô ấy đã vội vã về nhà. Trong một cuộc phỏng vấn, cô thẳng thắn chia sẻ rằng trước đây cô ưu tiên sự nghiệp, nhưng giờ đây cô hiểu rằng gia đình cũng không kém phần quan trọng và đang cố gắng hết sức để dung hòa hai điều này. Đối với người ngoài, đây dường như là một sự thỏa hiệp đáng kể. Cô thực sự dành thời gian và công sức cho gia đình và con cái. Thực tế đôi khi khó lường, ngay cả khi chân thành và hết lòng cống hiến, mọi thứ vẫn có thể không diễn ra như dự định. Cuối cùng, cuộc hôn nhân đã kết thúc, lý do được đưa ra trong lời khai của họ là không đủ thời gian bên nhau, ly thân trong hòa bình và cùng nhau nuôi dạy con. Trong buổi phỏng vấn, cô không nhắc đến những chuyện không vui trong quá khứ, cũng không đăng một bài than phiền dài dòng trên mạng xã hội. Cô chỉ đơn giản nói 8 chữ, không hối tiếc, mọi chuyện đều có duyên. Đằng sau 8 chữ này chắc hẳn ẩn chứa nhiều trải nghiệm và cảm xúc khó nói thành lời. Tuy nhiên, xét từ kết quả cuối cùng, cô đã làm được một điều khá khó khăn.
Cô chấp nhận sự thật rằng mối quan hệ đã kết thúc và hiểu rằng lựa chọn ban đầu của mình không hề sai. Cô không phủ nhận tình yêu chân thành mà mình từng dành cho, cũng không tự nhốt mình trong cái mác một cuộc hôn nhân thất bại. Sau khi ly hôn, cô thực sự có những lựa chọn khác, chẳng hạn như không bao giờ nhắc đến chồng cũ nữa, hoặc tự miêu tả mình là một bà mẹ đơn thân âm thầm chịu đựng, sử dụng hình ảnh bi kịch để tìm kiếm sự đồng cảm và giúp đỡ. Nhưng cô đã không làm vậy. Vụ việc đặt vé xem kịch gần đây là một ví dụ điển hình. Hãng phim của cô thông báo sẽ đặt chỗ rạp để xem phim mới của Tân Chỉ Lỗi, thậm chí còn kêu gọi mọi người cùng đi vào ngày khai đông. Đây là thông lệ hỗ trợ lẫn nhau thường thấy trong giới diễn viên. Tuy nhiên, cư dân mạng tinh mắt đã ngay lập tức nhận ra Phùng Thiệu Phong cũng có tên trong danh sách diễn viên của phim. Đột nhiên, một loạt suy đoán nổi lên, liệu cô ấy có đang lấy việc giúp đỡ bạn mình làm cái cớ để âm thầm giúp đỡ chồng cũ không? Liệu cô ấy có đang cố gắng tạo ra hình ảnh chúng tôi vẫn hòa thuận sau khi ly hôn không? Liệu cô ấy có đang định làm lành và chuẩn bị cho tương lai không? Mọi người bắt đầu đoán già đoán non về mục đích thực sự của cô, và điều này nhanh chóng trở thành một trò chơi đoán già đoán non. Nhưng cách tiếp cận của cô rất đơn giản, không trả lời, không giải thích. Một mặt, cô không phải kiểu người trong giới giải trí dựa vào việc tạo ra sự cường điệu để thu hút sự chú ý. Mặt khác, với những người thực sự hiểu cô, chìa khóa cả vấn đề này chưa bao giờ là Phùng Thiệu Phong mà là diễn xuất và khả năng diễn xuất của Tân Chỉ Lỗi. Sự thật rất rõ ràng, nếu cô ấy thực sự không thể buông bỏ mối quan hệ này, cô ấy đã không công khai thuê rạp chiếu phim để xem phim có sự tham gia của chồng cũ. Đừng quên, trong một chương trình trước, khi người dẫn chương trình hỏi cô ấy giai đoạn đó có đặc biệt khó khăn không, cô ấy đã không né tránh câu hỏi mà trả lời thẳng thắn và trung thực. Điều thường gây tổn thương không phải là bản thân cuộc ly hôn, mà là sự đấu tranh nội tâm dai dẳng và không thể buông bỏ. Một người có thể nói những điều như vậy rõ ràng đã tự làm hòa với chính mình. Vì vậy, nếu chúng ta phải nói rằng toàn bộ chuyện này bề ngoài là một chuyện nhưng thực tế lại là một chuyện khác, thì có lẽ điều đó hoàn toàn ngược lại. Cô ấy không tập trung vào chồng cũ mà vào những người và công việc mà cô ấy tin rằng mình nên ủng hộ. Hold me close, don't let me go. Through the highs and through the low, with you by my side, I know home is where your heart will show. Rain falls down like endless tears, but your voice, it soothes my fears.